Hãy tưởng tượng một Việt Nam nơi những tuyến đường thủy tấp nập, chứ không phải những con đường nhựa nóng bỏng mới là huyết mạch của một đế chế. Sẽ thấy đau nếu tôi nói với bạn rằng những huyết mạch quan trọng này trong lịch sử từng giàu có và thấm đẫm đầy sóng văn hóa của những vùng đất trù phú, nhưng sự thật đã biến mất gần như không còn dấu vết. Chúng ta đang đính trên những xác chết khổng lồ của tự nhiên mà không hề hay biết. Hãy nhìn xuống dưới chân bạn, dưới lớp bê tông dày cộp và sự hỗn loạn của phố thị hiện đại. Nếu lắng nghe thật kỹ, liệu bạn có nghe thấy một nhịp đập cổ xưa vẫn còn vang vọng, một tiếng thì thầm đầy u uất từ lòng đất? Đó là tiếng kêu cứu của những dòng sông đã bị chôn vùi, những huyết mạch từng nuôi sống cả một dân tộc, giờ đây đang ngạt thở trong bóng tối. Điều gì sẽ xảy ra nếu chính mạch sống của Việt Nam cổ đại không chảy qua các thành phố như chúng ta thấy ngày nay, mà len lỏi qua những kênh đào bị lãng quên? Hàng thế kỷ qua, chúng đã định hình nên biên giới, văn hóa và vận mệnh quốc gia, nhưng ngày nay chúng đã bốc hơi khỏi bản đồ. Làm thế nào một hệ thống đồ sộ như vậy lại có thể biến mất không dấu vết? Sự vắng mặt của chúng không chỉ là sự thay đổi địa lý, mà là một khoảng trống đáng sợ trong ký ức tập thể. Chúng ta đã đánh đổi điều gì để lấy những tòa nhà trọc trời? Một cái giá quá đắt hay một sự tiến hóa tất yếu? Hôm nay, hãy cùng lời giải kỳ bí gạt bỏ lớp bụi thời gian, đào sâu xuống lớp trầm tích để tìm lại những dòng sông ngầm bị lãng quên của quá khứ. Chúng ta sắp bắt đầu một hành trình không dành cho những người yếu bóng vía, một hành trình đi tìm những câu chuyện mà các dòng sông đã mang theo xuống mộ. Từ những bản đồ ố vàng cho đến những vết sẹo vô hình trên mặt đất, tất cả sẽ được phơi bày. Hãy chuẩn bị để chứng kiến một khía cạnh lịch sử mà bạn chưa từng tưởng tượng đến. Quay ngược thời gian về một Việt Nam được nuôi dưỡng bởi mạng lưới đường thủy phức tạp như chính nền văn hóa của nó. Đây không chỉ là những dòng chảy tự nhiên, chúng là những đại lộ nước, nơi các thương thuyền từ khắp nơi trên thế giới từng cập bến, mang theo lụa là, gốm sứ và những câu chuyện viện xứ. Sử sách còn ghi lại, kinh thành Thăng Long xưa kia không chỉ là rồng bay mà còn là thành phố của những dòng sông. Hệ thống sông Tô Lịch, sông Kim Ngưu từng rộng lớn và trong xanh đến mức vua chúa có thể du ngoạn trên thuyền rồng, ngắm nhìn kinh kỳ phồn hoa đô hội soi bóng xuống mặt nước. Ở phương Nam, đồng bằng sông Cửu Long không chỉ là vựa lúa mà là một kiệt tác thủy lợi của nhân loại. Những kênh đào Vĩnh Tế, Thoại Hà được đào bằng sức người, bằng mồ hôi và máu xương của cha ông, đã biến những vùng đầm lầy hoang vu thành những tuyến giao thông huyết bạch, kết nối các vùng biên viễn với trung tâm. Những con sông này đóng vai trò tối thượng trong quân sự, là những vạn lý trường thành bằng nước bảo vệ kinh đô trước ngoại xâm. Chúng ta từng tự hào về những trận thủy chiến lừng lẫy, nhưng ít ai nhớ rằng chính hệ thống sông ngòi chằng chịt trong nội đô cũng từng là những lũy hào tự nhiên bất khả xâm phạm. Những dòng chảy này không chỉ là đường giao thương mà còn là bẫy tử thần được thiên nhiên và con người cùng kiến tạo. Trận đánh tiêu biểu nhất đi vào huyền thoại bảo vệ bờ cõi nước Nam chính là Đại thắng Bạch Đằng. Dòng sông lịch sử này nằm ở cửa ngõ phía đông bắc, đã 3 lần trở thành mồ chôn quân xâm lược, đánh dấu mốc son của nền độc lập dân tộc. Lần đầu là năm 938 dưới sự chỉ huy của Ngô Quyền, kết thúc hơn 1000 năm Bắc thuộc. Và lần thứ 3 oanh liệt là năm 1288 khi Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn sử dụng lại kế sách cắm cọc gỗ đầu bịch sắt xuống lòng sông. Ông biến dòng nước thành một trận đồ không thể xuyên thủng, lợi dụng thủy triều để nghiền nát hàng vạn chiến thuyền của quân Nguyên Mông hùng mạnh, đập tan ý đồ xâm lược của đế chế bách chiến bách thắng lúc bấy giờ. Chiến thuật này chứng minh trí tuệ quân sự Việt Nam luôn biết cách tận dụng bề hình tự nhiên như một đồng minh. Những dòng sông không chỉ là vật cản mà còn là vũ khí chiến lược, biến lợi thế thủy quân của địch thành điểm yếu chí mạng khi chúng bị mắc kẹt trên những bãi cọc ngầm. Ngay cả trong nội đô, các con sông như Tô Lịch, Kim Ngưu cũng góp phần tạo nên một vòng phòng thủ kép cho kinh thành Thăng Long. Chúng là những con hào thiên nhiên rộng lớn, chia cắt quân địch, tạo điều kiện cho quân ta dễ dàng thổ trữ phản công và đảm bảo sự an toàn tuyệt đối cho trung tâm chính trị. Sự biến mất và thu hẹp của những dòng sông này không chỉ làm mất đi vẻ đẹp cảnh quan, mà còn là sự lãng quên một phần di sản quân sự vô giá, minh chứng cho thấy tổ tiên ta đã chiến đấu và bảo vệ đất nước như thế nào. Cuộc sống của người Việt cổ hoàn toàn xoay quanh trục nước. Từ chợ búa đình làng cho đến những lễ hội đua thuyền, tất cả đều diễn ra trên bến dưới thuyền. Nước không chỉ là tài nguyên, nước là tâm linh,
là nơi trú ngụ của những vị thần bảo hộ cho mùa màng và sự bình yên của xóm làng. Hệ thống thủy lợi thời đó được thiết kế với một tư duy quy hoạch đi trước thời đại, đảm bảo sự cân bằng giữa thoát lũ và tưới tiêu. Đó là minh chứng cho trí tuệ siêu việt của người xưa trong việc thuần hóa thiên nhiên, sống nương tựa vào dòng chảy thay vì chống lại nó như cách chúng ta đang làm ngày nay. Nhưng rồi, một sự im lặng đáng sợ bắt đầu bao trùm. Những dòng sông hùng vĩ, từng là niềm kiêu hãnh của cả một triều đại, bắt đầu thu hẹp, cạn kiệt và rồi biến mất hẳn. Không phải do một cơn đại hồng thủy hay phép thuật siêu nhiên, mà là một quá trình bức tử chậm rãi và đau đớn kéo dài hàng thế kỷ. Đầu tiên là sự bồi lắng tự nhiên. Dòng sông bên lỡ bên bồi là quy luật của tạo hóa. Nhưng tốc độ biến mất của chúng nhanh đến mức kỳ lạ, vượt xa quy luật tự nhiên. Có những con sông lớn đến mức tàu bè đi lại tấp nập, chỉ sau vài trăm năm đã biến thành những con mương nước đen ngòm, hôi thối, hoặc tệ hơn là thành nền móng cho những dãy nhà ống san sát. Sự can thiệp thô bạo của con người chính là sát thủ giấu mặt. Các dự án lấp hồ, lấp sông để lấy đất làm nhà, làm đường, trong cơn lốc đô thị hóa đã biến những dòng chảy tự do thành những tù ngục bê tông. Chúng ta đã xây dựng sự thịnh vượng trên chính xác của những người bạn khổng lồ năm xưa. Chiến tranh và xung đột cũng để lại những vết sẹo không thể lành. Nhiều hệ thống đê điều, kênh rạch bị phá hủy hoặc bỏ hoang trong thời loạn lạc, khiến dòng chảy bị tắc nghẽn, tu động và chết dần chết mòn. Những dòng sông không còn được khơi thông, như mạch máu bị đông cứng, dần hoại tử và biến mất khỏi ký ức. Điều kỳ quái nhất là sự lãng quên của con người. Chúng ta đi trên những con phố mang tên hàng buồm, bến ngự, cầu gỗ, nhưng chẳng ai mảy may thắc mắc tại sao lại có những cái tên đó giữa lòng thành phố khô khốc. Những cái tên ấy là những tấm bia mộ duy nhất còn sót lại, đánh dấu nơi từng là bến nước, con đò. Sự biến mất này diễn ra ngay trước mắt, nhưng lại như một ảo thuật che mắt tập thể. Có những dòng sông bị nhốt vào cống ngầm, vẫn âm thầm chảy dưới lòng đất, mang theo sự uất ức và những bí mật chưa từng được kể. Chúng trở thành những dòng sông ma, hiện hữu nhưng vô hình, vẫn tác động lên cuộc sống của chúng ta theo những cách khó lường. Hãy nhìn vào bản đồ quy hoạch hiện đại chồng lên bản đồ cũ. Bạn sẽ rùng mình khi thấy những đại lộ sầm uất nhất hiện nay lại chính là lòng sông cũ. Chúng ta đang lái xe, đi dạo và sinh sống ngay trên những dòng nước từng cuộn chảy. Phải chăng sự hỗn loạn của giao thông hiện nay là sự trả thù của những dòng sông bị giam cầm? Khi chúng ta giết chết những dòng sông, chúng ta cũng tự tay xóa sổ một phần căn tính của chính mình. Cái giá phải trả không chỉ là cảnh quan, mà là sự đứt gãy trong văn hóa ứng xử với thiên nhiên. Một nền văn minh lúa nước nhưng lại quay lưng với nước, đó là một nghịch lý đau lòng. Hậu quả nhãn tiền nhất chính là những trận ngập lụt kinh hoàng mỗi khi mưa xuống. Thành phố biến thành biển nước không phải vì mưa to bất thường, mà vì nước không còn nơi để về. Chúng ta đã lấp đi những túi chứa nước tự nhiên, chặn đứng những lối thoát của dòng chảy, buộc nước phải tràn lên mặt đường, xâm lấn vào nhà cửa. Hệ sinh thái phong phú ven sông đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Những loài thủy sinh, chim chóc từng sinh sống nương nhờ dòng nước giờ không còn chỗ dung thân. Sự đa dạng sinh học mất đi, kéo theo sự mất cân bằng môi trường nghiêm trọng, tạo ra những vùng khí hậu tiểu vùng ngột ngạt, nóng bức trong lòng đô thị. Đây là hiệu ứng đảo nhiệt. Về mặt văn hóa, sự mất mát còn xấu sắc hơn. Những lễ hội rước nước, những điệu hò trên sông, những kỹ thuật đóng thuyền truyền thống, tất cả đang dần mai một vì không còn không gian để tồn tại. Thế hệ trẻ lớn lên giữa những khối bê tông vô hồn, xa lạ với khái niệm trên bến dưới thuyền của cha ông. Những dòng sông chết còn để lại hệ quả về sức khỏe cộng đồng. Những đoạn sông còn sót lại biến thành những cống rãnh lộ thiên, chứa đựng rác thải và nước thải độc hại, trở thành ổ dịch bệnh tiềm tàng ngay trong lòng thành phố. Đó là cái giá đắt đỏ cho sự phát triển thiếu bền vững và thiếu tầm nhìn. Chúng ta đã đánh mất sự mềm mại uyển chuyển của một đô thị sông nước để đổi lấy sự cứng nhắc ngột ngạt. Những vết sẹo này không chỉ khắc lên mặt đất mà còn khắc sâu vào tâm hồn của những người yêu di sản. Chúng là lời nhắc nhở cay đắng về việc chúng ta đã tàn nhẫn thế nào với mẹ thiên nhiên. Câu chuyện về những dòng sông biến mất không chỉ là hoài niệm mà là một lời cảnh tỉnh đanh thép cho hiện tại và tương lai. Liệu chúng ta có tiếp tục chôn vùi những gì còn sót lại
hay sẽ tìm cách đánh thức những dòng sông đang ngủ quên? Trên thế giới, nhiều quốc gia đã và đang phá bỏ bê tông để khôi phục lại các dòng sông ngầm, trả lại hơi thở cho đô thị. Việt Nam đang đứng trước ngã rẽ quan trọng. Việc tái khám phá và phục hồi, dù chỉ là một phần nhỏ của hệ thống đường thủy xưa, không chỉ giúp giải quyết bài toán ngập lụt, ô nhiễm, mà còn là cách để chúng ta kết nối lại với cội nguồn. Đừng để lịch sử chỉ là những trang sách bụi bặm, hãy để nó soi đường cho quy hoạch tương lai. Những bí mật dưới lòng đất vẫn đang chờ được lắng nghe. Mỗi tấc đất dưới chân bạn đều thấm đẫm câu chuyện của ngàn xưa. Hãy trân trọng từng hồ nước, từng khúc sông còn sót lại, bởi đó là những nhân chứng cuối cùng của một thời vàng son rực rỡ mà chúng ta đã vô tình đánh mất. Bạn nghĩ sao về viễn cảnh khôi phục lại những dòng sông cổ ngay giữa lòng Hà Nội hay Sài Gòn? Đó là điều viển vông hay là cứu cánh cho các đô thị hiện đại? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận về bí ẩn lịch sử đầy mê hoặc này. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh Lời Giải Kỳ Bí ngay bây giờ. Hãy bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình khám phá những bí mật rùng rợn và lôi cuốn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và hẹn gặp lại trong những video bí ẩn sắp tới.